Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề, chân dung về con người công nghiệp, cùng những đức tính tốt đẹp của cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên thông qua công việc và nghề nghiệp. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast, chuyên mục chuyện nghề. Tôi là Tấn Lộc sẽ đồng hành cùng quý vị trong tập podcast hôm nay. Tuần này, chương trình sẽ đưa quý vị đến với chuyện gia công tiện CNC tại tổ hợp cơ khí Thaco Industry để lắng nghe câu chuyện của chị Dương Thị Ánh, một nhân sự nữ phụ trách công việc vận hành máy tại đây. Sau đây, Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco July sẽ tiếp nối chương trình. Xin kính mời ạ. Kính thưa quý lãnh đạo và anh chị em cán bộ nhân viên, nhiều năm qua, ban lãnh đạo Thaco Industries có chủ trương khuyến khích lao động nữ tham gia vận hành các loại máy móc, thiết bị tại các nhà máy, góp phần mở rộng cơ hội việc làm, phát triển đa kỹ năng cho nhân sự nữ, đáp ứng nhu cầu luân chuyển giữa các lĩnh vực sản xuất. Trong chương trình podcast chuyện nghề hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và anh chị em cán bộ nhân viên cùng lắng nghe chia sẻ của một nhân sự phụ trách công việc vận hành máy móc tại tổ hợp cơ khí Thaco Industries. Xin chào chị Dương Thị Ánh, xin chị giới thiệu đôi nét về bản thân mình để cùng làm quen với các anh chị em cán bộ nhân viên đang lắng nghe podcast hôm nay ạ. Xin mời chị. Xin chào quý lãnh đạo, quý anh chị cán bộ nhân viên. Tôi là Dương Thị Ánh, công nhân vận hành máy tiện CNC, chuyên gia công tiện CNC tổ hợp cơ khí Thaco Industry. Tôi rất vui khi được chia sẻ về công việc của mình trong chương trình Thaco Podcast ngày hôm nay. Tôi bắt đầu làm việc tại Thaco July từ tháng 4 năm 2022 với vị trí là công nhân vận hành máy tiện CNC, chuyên gia công tiện CNC tổ hợp cơ khí Thaco Industry. Vâng, khi nhắc đến vận hành máy móc, thiết bị cơ khí, một lĩnh vực yêu cầu cao về tính kỹ thuật, độ chính xác và nhanh chóng, thì nhiều người sẽ mặc định đây là công việc của nam giới. Vậy cơ duyên nào đã đưa chị đến với công việc đặc biệt này ạ? Trước đây tôi ở nhà làm công việc nội trợ và chăm con nhỏ. Tình cờ đọc được bài viết về những nữ công nhân vận hành máy đăng trên website của Thaco. Tôi rất tò mò muốn tìm hiểu và thử sức vì cũng khá thích làm việc với máy móc. Công việc này thường ưu tiên tuyển dụng nam, có sức khỏe và am hiểu về kỹ thuật, nên chị em chúng tôi ít có cơ hội. Khi biết Thaco có tuyển dụng nhân sự nữ, tôi đã mạnh dạn nộp hồ sơ ứng tuyển. Thật may mắn, tôi đã được nhận vào làm và được đào tạo từ những kiến thức cơ bản đến nâng cao của công việc vận hành máy. Vâng, với công việc đòi hỏi kỹ thuật cao như vậy, thì khi vào làm, chị đã được đào tạo những gì ạ? Ngày đầu nhận việc, tôi được quản lý cho làm quen máy tiện CNC, tìm hiểu các bộ phận của máy, chức năng các nút bấm. Dần dần thì tôi được hướng dẫn cách đọc bản vẽ, viết chương trình, phương pháp vận hành máy, lắp, tháo phôi, đo đạc, bảo quản máy. Sau khoảng 1 năm được đào tạo kỹ lưỡng thì tôi đã thành thạo công việc của mình. Chị có thể chia sẻ rõ hơn về công việc của mình không ạ? Hiện tại công việc của tôi là đứng máy tiện CNC, thực hiện gia công tiện các chi tiết, sản phẩm theo yêu cầu, đo đạc, kiểm tra, điều chỉnh thông số trên máy tiện CNC. Công việc này đòi hỏi những yêu cầu như có khả năng đọc bản vẽ chi tiết, sản phẩm, hiểu rõ nguyên lý hoạt động, chức năng, các mã lệnh, nắm vững quy trình, cách thức vận hành máy, liên tục theo dõi và kiểm tra sản phẩm trong quá trình gia công để đảm bảo chất lượng đầu ra, sử dụng thành thạo các công cụ đo lường để kiểm tra kích thước và hình dạng của sản phẩm sau khi gia công, nắm rõ các nguyên tắc bảo dưỡng máy móc. Đặc biệt, để làm tốt công việc này, mọi người cần phải chủ động, nhanh nhẹn, tháo vát trong mọi tình huống, nhất là khi thiết bị, máy móc gặp sự cố, phải nhanh nhạy nắm bắt tình hình để đưa ra phương án xử lý kịp thời để đảm bảo an toàn. Thế thì những ngày đầu làm quen với công việc vận hành máy móc hiện đại, tính tự động hóa cao, lại thuộc lĩnh vực hoàn toàn mới nữa, thì chị có lo lắng, e ngại không ạ? Và bây giờ thì sau gần 3 năm gắn bó, chị có cảm nhận như thế nào về công việc của mình ạ? Trước đây tôi chỉ quen với công việc nội trợ, quen lao động thủ công, nên lúc mới chuyển sang công việc có tính chất tự động hóa cao thì tôi khá bỡ ngỡ. Những ngày đầu làm quen với máy tiện CNC với các bộ phận chưa bao giờ thấy trước đây, hàng loạt nút bấm với nhiều chức năng, viết từng dòng chương trình lạ lẫm. Thêm vào đó là thao tác lắp đặt, tháo phôi đòi hỏi phải nhanh, chính xác nên tôi cảm thấy khá là áp lực. Nhưng phải nói rằng trong chính áp lực ấy, tôi đã tìm thấy niềm vui và cảm giác thích thú khó tả vì có thể vận hành một chiếc máy hiện đại.
Rồi dần dần, với sự hỗ trợ, hướng dẫn tận tình của quản lý, các đồng nghiệp, tôi đã tự tin vận hành máy hoạt động hiệu quả. Trải qua gần 3 năm đồng hành cùng chiếc máy tiện CNC, tạo ra nhiều sản phẩm chất lượng, tôi cảm thấy rất là hạnh phúc. Tôi rất yêu công việc của mình và hạnh phúc khi thấy sản phẩm mình làm ra ngày càng chất lượng, được đánh giá cao. Hiện tại tại Thaco Industries có hơn 30 nữ công nhân đảm nhận công việc vận hành máy móc, thiết bị. Là một trong những nhân sự đó thì chị cảm thấy công việc đặc biệt này đã mang lại cho chị điều gì ạ? Đối với tôi, công việc này đòi hỏi tư duy kỹ thuật và sự nhạy bén, không ngại khó. Công việc này đem lại cho tôi cảm giác mới mẻ, đặc biệt là sự tự tin. Đây cũng là một niềm vinh dự của tôi khi là một trong số ít nữ công nhân thực hiện công việc này. Với tôi, khó nhất là viết chương trình để tạo ra sản phẩm theo yêu cầu, bởi nó đòi hỏi phải đọc hiểu bản vẽ, các thông số kỹ thuật của sản phẩm và lập trình chuẩn xác trên bảng điều khiển. Có lúc tôi nghĩ mình sắp bỏ cuộc vì những dòng lệnh, con số cứ quanh quẩn, rối rắm, viết đi viết lại vẫn sai. Nhưng may mắn là tôi được các đồng nghiệp động viên, nhiệt tình hướng dẫn. Nhờ đó mà tôi đã vượt qua và tôi rút ra được bài học kinh nghiệm rằng sự kiên nhẫn, chỉnh chu, bình tĩnh, xử lý tình huống sẽ giúp chúng ta vượt qua mọi khó khăn. Và bây giờ tôi đã thuần thục các công việc tại máy tiện CNC và tự xử lý các lỗi kỹ thuật nếu có trong quá trình vận hành. Đặc biệt, việc học hỏi nâng cao kiến thức, kỹ năng mới trong công việc vận hành máy móc là vô cùng quan trọng. Cho nên, tôi ý thức cần phải tiếp tục học hỏi, nâng cao trình độ, cố gắng tìm tòi để đưa ra những cải tiến gia tăng hiệu quả công việc. Bên cạnh đó thì tôi cũng động viên các bạn nữ mạnh dạn thử sức với công việc tuy khô khan nhưng rất thú vị này. Tôi mong muốn ngày càng có nhiều chị em tham gia vào công việc liên quan đến máy móc, kỹ thuật, công nghệ để khẳng định vai trò năng lực của nữ giới. Vâng, có thể thấy với tinh thần chịu khó, ham học hỏi, sẵn sàng thử sức với các loại máy móc, thiết bị tiên tiến, các chị đã biến những công việc thường chỉ dành cho nam giới này thành niềm vui, niềm đam mê, đồng thời khẳng định năng lực của phái nữ trong lĩnh vực đầy mới mẻ, đòi hỏi yêu cầu kỹ thuật cao này. Trân trọng cảm ơn chị vì những chia sẻ rất thú vị ngày hôm nay. Kính chúc chị và tập thể nữ nhân sự đang công tác tại Thaco Industries mạnh khỏe, duy trì ngọn lửa đam mê công việc. Xin cảm ơn Phòng Văn hóa Truyền thông Thaco July và Văn hóa Truyền thông Thaco Industry đã mang đến cuộc trò chuyện thú vị vừa rồi. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi đã mang đến cho quý vị những thông tin mới về công việc của những nữ nhân sự đang làm việc tại tổ hợp cơ khí tại Thaco Industry. Trước khi khép lại tập podcast hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động diễn ra tại Thaco và các tập đoàn thành viên. Hội thao kết sức mạnh nối thành công năm 2024 tại Văn phòng điều hành Gia Lai. Hội thao dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 22 tháng 10 đến hết ngày 1 tháng 11 với các bộ môn bóng đá, cầu lông, cờ tướng cùng sự tranh tài của hơn 140 vận động viên là cán bộ nhân viên đang làm việc tại văn phòng điều hành Thaco Agri, công ty cây ăn trái Cao Nguyên, Thaco Auto Gia Lai. Lan tỏa triệu nụ cười cùng Thisomon Trường Chinh Phan Huy Ích. Nhằm lan tỏa năng lượng tích cực đến khách hàng, Trung tâm Thương mại Thisomon Trường Chinh Phan Huy Ích tổ chức chương trình triệu nụ cười với nhiều hoạt động thú vị như đạp xe vận động, chia sẻ những câu chuyện tích cực. Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng khi tiếp cận được gần 730.000 khách hàng qua truyền thông mạng xã hội và gần 400.000 khách hàng trực tiếp trải nghiệm. Những chia sẻ vừa rồi cũng đã khép lại tập Thaco Podcast chuyên mục chuyện nghề hôm nay. Quý anh chị cán bộ nhân viên có câu hỏi hoặc những chia sẻ muốn được bày tỏ, có thể gửi về mục hỏi và đáp tại trang tin mythaco.vn. Chúng tôi sẽ trả lời trong các số podcast tiếp theo. Cán bộ nhân viên có thể nghe đầy đủ các tập của Thaco Podcast trên YouTube, Thaco Group, website và ứng dụng MyThaco và đón nghe các tập mới nhất vào thứ 6 cách tuần. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã lắng nghe chương trình. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập tiếp theo.